chào các anh chị. Sau đây tôi xin được giới thiệu cho các anh chị về báo cáo số 12 về nguồn vốn và sử dụng vốn phân bổ. Hình thức và chỉ tiêu của báo cáo này sẽ tương tự như báo cáo số 13 là nguồn vốn và sử dụng vốn về lãi suất. Nhờ trình bày một cách logic và rõ ràng, báo cáo số 12 sẽ giúp các anh chị đánh giá tổng quan về cơ cấu nguồn vốn phân bổ tại quỹ, tìm hiểu xem quỹ đang huy động chủ yếu từ các nguồn vốn nào và đang sử dụng nguồn vốn vào các hoạt động kinh doanh nào tại quỹ. Khi xem báo cáo này, các anh chị cần nắm rõ tất cả mục tiêu báo cáo như sau. Thứ nhất, sự cân đối của nguồn vốn và sử dụng vốn được thể hiện qua sự phân bổ số dư vốn và tỷ trọng nguồn vốn so với sử dụng vốn. Chúng ta đánh giá được tỷ lệ tăng trưởng của nguồn vốn và sử dụng vốn tương ứng tại từng thời điểm để phân tích được khả năng tăng trưởng của nguồn vốn và việc sử dụng vốn của quỹ theo một chuỗi thời gian. Bên cạnh đó, cũng đánh giá được nguyên nhân biến động của tỷ lệ này. Thứ hai, các anh chị cũng có thể đánh giá được xu hướng phân bổ của các khoản mục nguồn vốn hay sử dụng vốn để xem xét đâu là các nguồn huy động vốn quan trọng và quỹ đang tập trung sử dụng vốn vào hoạt động nào. Để từ đó, anh chị đánh giá xu hướng phân bổ tập trung này là nhất quán xuyên suốt một khoảng thời gian hay là biến động liên tục. Sau đây, tôi sẽ hướng dẫn các anh chị việc xuất báo cáo từ hệ thống PRMS. Các anh chị chọn báo cáo số 12 là nguồn vốn và sử dụng vốn phân bổ trong mục 4, báo cáo điều hòa vốn. Đối với báo cáo này, các anh chị có thể xuất dữ liệu theo tất cả các phạm vi như là toàn hệ thống, chi nhánh, tỉnh, quỹ tín dụng, nhóm các quỹ tín dụng cùng chi nhánh hoặc là liên chi nhánh. Báo cáo này cho phép các anh chị xem dữ liệu theo một chuỗi thời gian tối đa không quá 13 tháng để đảm bảo hệ thống có thể xuất báo cáo đầy đủ và nhanh nhất. Anh chị lựa chọn khoảng thời gian từ tháng mấy đến tháng mấy để xem báo cáo tùy theo mục đích sử dụng của mình. Ví dụ, tôi muốn xem báo cáo của chi nhánh Bắc Giang trong 6 tháng cuối năm, thì ở phần lựa chọn điều kiện trích xuất, thứ nhất tôi sẽ lựa chọn chi nhánh ở phần phạm vi dữ liệu. Lựa chọn tên chi nhánh là chi nhánh Bắc Giang. Lựa chọn mốc thời gian từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021. Đơn vị tôi lựa chọn là triệu đồng. Phần công thức tính thì các anh chị có thể lựa chọn tổng hoặc là công thức trung bình số học. Công thức tổng thì sẽ thể hiện giá trị của tất cả các quỹ tín dụng nhân dân trong chi nhánh, tỉnh, hệ thống cộng gộp lại. Còn công thức tính trung bình số học thì sẽ thể hiện tổng giá trị của tất cả các quỹ tín dụng nhân dân thuộc chi nhánh, tỉnh hoặc hệ thống, sau đó chia cho số lượng quỹ thuộc từng nhóm này. Lưu ý, ở cấp độ báo cáo các quỹ tín dụng nhân dân thì sẽ chỉ có công thức tổng thể hiện số liệu của quỹ đó. Sau đấy các anh chị sẽ ấn vào xem báo cáo. Dữ liệu đầu vào sử dụng để tổng hợp lên báo cáo này thì đấy là từ các nguồn báo cáo 20 hay báo cáo 12 theo công văn 2947. Khi mà cần thay đổi các điều kiện đã lựa chọn, các anh chị kích chuột vào lựa chọn điều kiện, thay đổi các điều kiện, sau đấy thì lại ấn xem báo cáo. Để xuất ra báo cáo mới, báo cáo sẽ được tự động thay đổi. Đối với báo cáo này, khi mà báo cáo đã hiển thị ra thì các anh chị sẽ thấy phần báo cáo sẽ có ngưỡng cảnh báo để chỉ ra chỉ tiêu nào đã có khả năng chưa được tối ưu, dư thừa hay là thiếu hụt. Báo cáo số 12 gồm các chỉ tiêu hoạt động chính như sau: tiền gửi của khách hàng, vay tại ngân hàng hợp tác, vay các quỹ bảo toàn, vay các tổ chức tín dụng khác, phần vốn tự có, trong đó có vốn điều lệ, tổng dư nợ cho vay, tiền mặt tại quỹ, tiền gửi tại ngân hàng hợp tác và khác. Để đánh giá tình hình phân bổ nguồn và sử dụng vốn, các anh chị sẽ thực hiện phân tích liệu đơn vị đã thực sự tối ưu hóa được nguồn vốn và sử dụng vốn bằng cách phân bổ phần lớn nguồn vốn huy động được vào các hoạt động kinh doanh để tạo ra lợi nhuận cao hay chưa. Ví dụ như là hoạt động cho vay thu lãi hoặc hoạt động chủ yếu của ngân hàng. Bên cạnh đó, các anh chị cũng đánh giá được xu hướng tăng, giảm của nguồn vốn và sử dụng vốn của đơn vị để xác định được sự biến động thất thường của các số dư, tỷ lệ tăng trưởng trong khoảng thời gian báo cáo. Nhờ việc sử dụng các ngưỡng cảnh báo, các anh chị cũng phát hiện được loại nguồn và sử dụng vốn nào đang chưa được tối ưu để điều chỉnh cơ cấu vốn tại quỹ sao cho tạo ra lợi nhuận tối đa và kiểm soát được chi phí vốn. Ở phần diễn giải, với tổng thể cơ cấu phân bổ vốn tại quỹ, các anh chị hãy so sánh tỷ lệ phân bổ của từng loại nguồn vốn và sử dụng vốn để: thứ nhất,
Xác định loại nguồn vốn và sử dụng vốn chủ chốt. Thứ hai, dựa vào giá trị của từng loại nguồn và sử dụng vốn để cơ cấu lại cấu trúc vốn của đơn vị. Anh chị cũng có thể phát hiện nhanh chóng được sự tăng hay giảm bất thường của tỷ lệ tăng trưởng tháng, từ đó xem xét nguyên nhân chính của sự tăng giảm này, liệu có ảnh hưởng nghiêm trọng đến hoạt động kinh doanh tại quỹ hay không. Anh chị cần chú ý tới các ngưỡng cảnh báo có thể đưa ra dấu hiệu cho thấy rằng sự phân bổ hiện tại về vốn tại quỹ chưa thực sự hiệu quả. Ví dụ như nếu quỹ có danh mục cho vay chiếm ít hơn 85%, thì cho thấy rằng quỹ chưa thực sự tối ưu trong việc sử dụng vốn để tạo ra lợi nhuận. Nếu sự biến động tăng, giảm là nghiêm trọng, các anh chị tiến hành phân tích chi tiết nguyên nhân của biến động này là do tính thời vụ hay xuất phát từ sự thay đổi trong hoạt động kinh doanh tại quỹ. Liệu có yếu tố bên ngoài nào như dịch bệnh khiến khách hàng chậm trễ và không thực hiện được hoạt động sản xuất kinh doanh, dẫn tới năng suất hoạt động cho vay của quỹ giảm? Xác định liệu đơn vị có đang phụ thuộc chủ yếu vào nguồn vốn hay sử dụng vốn nào không? Có thể xem thêm về sự cân đối kỳ hạn của nguồn vốn và sử dụng vốn trong báo cáo số 13 về lãi suất. Sau đó, các anh chị có thể hướng dẫn tư vấn các quỹ điều chỉnh cơ cấu vốn sao cho tăng khả năng huy động vốn của quỹ với chi phí thấp nhưng vẫn tạo ra hiệu quả kinh doanh cao và ổn định. Sau đây tôi sẽ giới thiệu đến các anh chị mẫu báo cáo theo phạm vi Quỹ tín dụng nhân dân. Nhìn chung, báo cáo này sẽ có giao diện tương tự ở các phạm vi báo cáo khác. Đây là báo cáo số 12 về nguồn vốn và sử dụng vốn phân bổ từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021. Báo cáo thì sẽ gồm một bảng biểu thể hiện hai phần giá trị, số dư và phân bổ về phần giá trị phần trăm của các thành phần nguồn vốn và sử dụng vốn, cùng hai biểu đồ phân bổ ở phía bên tay phải. Phần nguồn vốn thì sẽ gồm các chỉ tiêu là tiền gửi của khách hàng, vay tại ngân hàng hợp tác, vay quỹ bảo toàn, vay các tổ chức tín dụng khác, vốn tự có trong đó có vốn điều lệ và phần khác. Một dòng thể hiện giá trị tổng và tăng trưởng tháng. Đối với phần sử dụng vốn thì sẽ gồm các chỉ tiêu như sau: tổng dư nợ cho vay, tiền mặt tại quỹ, tiền gửi tại ngân hàng hợp tác khác, tổng và giá trị tăng trưởng tháng. Với dữ liệu của Quỹ tín dụng nhân dân B tôi đã thử xuất ra ở đây, các anh chị có thể tiến hành phân tích tại tháng báo cáo gần nhất là tháng 4 năm 2021. Quỹ thì đã có 91% nguồn vốn đến từ huy động tiền gửi của khách hàng. Đây cũng được coi là nguồn vốn giá rẻ nhất so với các nguồn huy động trên thị trường, cho thấy rằng quỹ đang huy động nguồn vốn khá tốt, với 7% còn lại là phần vốn tự có và 2% là các nguồn vốn khác. Phần sử dụng vốn tại quỹ thì đang có 85% nguồn vốn của quỹ sử dụng để cho vay tạo ra lợi nhuận. Điều này thể hiện rằng quỹ đã thực hiện hoạt động cho vay của mình và lượng tiền mặt nắm giữ tại quỹ và tiền gửi tại ngân hàng hợp tác cũng ở mức thấp hơn là mức 7%. Tiếp theo, các anh chị đánh giá xu hướng biến động của quỹ qua các tháng, từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 4 năm 2021 thông qua việc nhìn biểu đồ ở bên tay phải. Cơ cấu phân bổ nguồn vốn và sử dụng vốn vẫn khá là đồng đều, tập trung huy động tiền gửi khách hàng và cho vay. Tuy nhiên, giữa các tháng thì sẽ có các cái biến động nhẹ. Nhìn vào mức tăng trưởng tháng, ta cần chú ý vào các tháng mà có mức tăng trưởng âm hoặc các tháng có tăng trưởng mạnh so với những tháng còn lại. Ví dụ, nguồn vốn của quỹ thì tăng từ 154 tỷ lên xấp xỉ 163 tỷ, tương đương khoảng 5,23% từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 11 năm 2020. Đây là mức tăng trưởng mạnh trong xuyên suốt thời gian báo cáo. Điều này có thể lý giải vào thời điểm cuối năm thì cũng nhiều khách hàng thu hồi được vốn, có thêm nguồn tiền để gửi vào Quỹ tín dụng nhân dân. Hay là khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 5 năm 2020. Thì tại đây, Quỹ tín dụng nhân dân giảm nguồn vốn huy động được từ khách hàng,
có thể do chu kỳ kinh doanh của khách hàng ở thời điểm đó cũng không sẵn sàng nguồn tiền nhàn rỗi. Tương tự phân tích với hoạt động sử dụng vốn của quỹ. Với phần báo cáo này thì có một ngưỡng cảnh báo rất thuận tiện cho các anh chị trong việc đánh giá cơ cấu vốn tại quỹ. Ví dụ, với dư nợ cho vay, nếu danh mục của quỹ sử dụng từ 85% nguồn vốn trở xuống cho hoạt động cho vay thì sẽ bị cảnh báo đỏ. Ở đây các anh chị sẽ thấy cảnh báo đỏ tháng 4 năm 2021. Từ 90% trở lên tại các tháng này thì mới nhận được cảnh báo màu xanh, từ khoảng 90% trở lên. Tiền mặt tại quỹ thì được khuyến nghị sẽ không nắm quá 10%, có thể gây ra các rủi ro như là thất thoát, mất mát tiền do có kẻ trộm hay các vấn đề về thụt kết, và điều đó cũng thể hiện quỹ đang dư thừa tiền mặt cũng không tạo ra lợi nhuận kinh doanh. Vì vậy, các anh chị có thể tư vấn hay là hỗ trợ điều chỉnh giúp quỹ về một cơ cấu vốn có thể tối ưu hóa lợi nhuận và giảm thiểu chi phí kinh doanh hiệu quả hơn. Vừa rồi là các gợi ý phân tích một báo cáo cụ thể. Trong quá trình làm việc, các anh chị có thể vận dụng linh hoạt hơn tùy vào đặc thù của quỹ mà các anh chị đang giám sát. Trân trọng cảm ơn các anh chị đã lắng nghe.